chào các cô nàng đẹp gái và các anh chàng khéo tay. Tuần này thì hãy cùng Wendy chúng ta cắm một chậu hoa mặt trời để bàn với nguyên liệu là một tô giấy và một ít hoa mặt trời, lá và nụ hoa nha các bạn. Nào chúng ta hãy tới với nội dung chính của clip ngày hôm nay luôn nha. Công thức chính của cách cắm hoa ngày hôm nay sẽ là tỏa tròn và đối xứng qua một cái tâm hoa bên ở giữa nha các bạn.
Và với chỉ 5 bông hoa chính thì và một ít nụ và lá thì chúng ta đã hoàn thiện được một chậu hoa mặt trời để bàn cực kỳ xinh xắn và rất nhiều năng lượng cho ngày mới. Chúc các bạn thành công, và nếu có bất kỳ thắc mắc gì các bạn có thể để lại bình luận bên dưới phần comment trong clip này nha. Nếu các bạn thích clip này thì đừng ngại cho Wendy một like, và nhớ like and subscribe kênh YouTube của Wendy để chúng ta không lạc nhau nha các bạn. Bye bye.